Hoàn an, chúc ngủ ngon, hoặc là chào buổi tối. Thường thường. Hoàn an, chào buổi tối hoặc là chúc ngủ ngon. Bây giờ chúng ta đọc từng chữ nha. Hoàn an, hoàn an, hoàn an, chúc ngủ ngon hoặc là chào buổi tối. Thường thường cái câu này người ta buổi tối người ta thường nói là hoàn an là chào buổi tối, hoặc là trước khi đi ngủ người ta cũng nói là hoàn an là chúc ngủ ngon.